Xin chào các bạn. Mới đây, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã ban hành chỉ thị số 01 về tổ chức thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm của ngành ngân hàng trong năm 2023. Trong đó, Ngân hàng Nhà nước cho biết định hướng tăng trưởng tín dụng năm 2023 là vào khoảng 14 đến 15%. Theo chia sẻ của Phó Thống đốc Thường trực Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú, định hướng tăng trưởng tín dụng trên nhỉnh hơn đôi chút so với năm 2022, thậm chí nếu điều kiện thuận lợi thì hạn mức tín dụng sẽ được điều chỉnh tăng hơn. Với quy mô tín dụng toàn nền kinh tế vào cuối năm 2022 ước đạt 11,9 triệu tỷ đồng, lượng tín dụng ngân hàng có thể cho vay thêm năm 2023 sẽ rơi vào khoảng 1,67 đến 1,79 triệu tỷ đồng. Chỉ thị trên cũng nêu rõ điều hành tăng trưởng khối lượng và cơ cấu tín dụng hợp lý, đáp ứng nhu cầu vay vốn tín dụng cho nền kinh tế nhằm góp phần kiểm soát lạm phát, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế, thông báo và định kỳ rà soát xem xét điều chỉnh chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng đối với từng tổ chức tín dụng trên cơ sở tình hình hoạt động, năng lực tài chính và khả năng tăng trưởng tín dụng lành mạnh, hướng tín dụng vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh, lĩnh vực ưu tiên và sẽ tiếp tục kiểm soát chặt chẽ tín dụng vào lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro như là bất động sản, chứng khoán, các dự án BOT giao thông, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân tiếp cận vốn tín dụng ngân hàng. Vậy thì ngân hàng nào sẽ có room tín dụng cao nhất? Thì theo Ngân hàng Nhà nước sẽ ưu tiên cấp room tín dụng cao hơn cho các ngân hàng có cơ cấu tín dụng lành mạnh, tham gia tái cơ cấu các ngân hàng yếu kém, chất lượng tài sản tốt, tỷ lệ an toàn vốn cao và quản trị rủi ro tốt. Cụ thể thì có 4 ngân hàng tham gia vào việc cơ cấu lại tổ chức tín dụng yếu kém, bao gồm VPBank, MBBank, HDBank và Vietcombank sẽ được nhận hạn mức tín dụng cao hơn so với các ngân hàng khác, qua đó cải thiện thị phần tín dụng trong năm 2023. Thì qua thông tin nêu trên, các bạn có thắc mắc cụm từ tăng trưởng tín dụng là gì không? Tầm quan trọng của nó trong nền kinh tế. Tại sao chúng ta cần quan tâm đến thông tin này, đặc biệt là các doanh nghiệp hoặc là khách hàng cá nhân kinh doanh sản xuất có sử dụng đòn bẩy vốn vay ngân hàng? Chúng ta cùng tìm hiểu nhé, đi thôi. Đầu tiên, tăng trưởng tín dụng là gì? Thì tín dụng hiểu nôm na là hoạt động cho vay, là khoản tiền mà bên A cho bên B vay. Ở đây, bên A là các ngân hàng thương mại, còn bên B là các khách hàng cá nhân và doanh nghiệp. Tăng trưởng tín dụng tăng 15%, có nghĩa là tổng tín dụng của toàn hệ thống ngân hàng năm nay sẽ cao hơn năm trước là 15%. Cụ thể, tổng dư nợ tín dụng năm 2022 là gần 11,9 triệu tỷ đồng, ước gần 506 tỷ USD, thì tăng 15% trong năm 2023, có nghĩa là mục tiêu tín dụng năm 2023 sẽ đạt là 13,6 triệu tỷ đồng, ước gần 578 tỷ USD. Tiếp theo thì tăng trưởng tín dụng để làm gì? Thì mục đích tăng trưởng tín dụng là nhằm đạt được mục tiêu tăng trưởng GDP của cả năm. Kiểm soát tăng trưởng tín dụng và nắn dòng tiền tín dụng là một công cụ quan trọng trong điều hành kinh tế. Thì chính phủ sẽ có nhiều giải pháp để can thiệp để nắn dòng chảy của tiền đi về đâu, cho chúng đúng định hướng, đạt được mục tiêu đề ra. Tiêu biểu như là đặt ra hạn mức tín dụng cho từng nội dung cho vay, đưa ra tỷ lệ lãi suất khác nhau với từng mục đích vay để khuyến khích cái này hay hạn chế cái kia. Tuy nhiên, họ không thể lạm dụng cách này được vì cực khó kiểm soát được việc tiêu tiền vào đâu của người đi vay. Thứ ba là kết hợp với các chính sách hỗ trợ khác như là ưu đãi thuế, ưu đãi hạ tầng. Và nói thêm một chút là con số 6,5% là mục tiêu tăng trưởng GDP năm 2023 mà Quốc hội đã biểu quyết giao cho chính phủ Việt Nam điều hành trong năm 2023. Kết thúc năm 2022, nền kinh tế Việt Nam đạt được những thành tựu thể hiện sự khôi phục và tăng trưởng mạnh mẽ sau dịch Covid-19 trong bối cảnh kinh tế toàn cầu đang gặp nhiều khó khăn. Tuy nhiên, nền kinh tế Việt Nam có độ mở lớn nên chịu tác động đan xen nhiều mặt bởi tình hình chính trị thế giới phức tạp, khó lường như là chiến tranh Nga-Ukraine, cạnh tranh thương mại Mỹ-Trung Quốc, khan hiếm năng lượng toàn cầu. Do vậy, Quốc hội đạt tiêu tăng trưởng năm 2023 là 6,5%, thấp hơn kết quả đạt được của năm 2022 là 8,02%. Tăng trưởng tín dụng nhanh nhất thì là bằng con đường cho vay bất động sản. Bất động sản có ưu điểm là không thể chạy từ chỗ này ra chỗ khác, có giá trị lớn và không khó để bán. Vì vậy nó là tài sản lý tưởng để cho thế chấp. Khi thị trường bất động sản trầm lắng hay khủng hoảng thì ngân hàng rất khó để cho tăng trưởng tín dụng. Cho vay tiêu dùng hay vay sản xuất thì không thể nhanh bằng cho vay bất động sản được. Tuy nhiên khi tiền đổ vào chứng khoán, bất động sản, vàng thì nó sẽ tạo ra bong bóng thể hiện bằng là giá trị tài sản đó tăng. Chính phủ thì không muốn điều đó, họ muốn nó chảy vào phục vụ cho mục đích sản xuất kinh doanh. Doanh nghiệp vay tiền để khởi nghiệp, mở rộng sản xuất, họ tạo ra hàng hóa thực, hàng hóa đó cho dù bán trong nước hay bán nước ngoài thì đều mang lại lợi ích. Tiếp theo chúng ta tìm hiểu về quy định về dư nợ tín dụng. Thì hàng năm Ngân hàng Nhà nước sẽ đưa ra hạn mức dư nợ tín dụng của mỗi ngân hàng tùy thuộc vào quy mô và uy tín của ngân hàng đó. Hạn mức có nghĩa là cách fix cứng số tiền được cho vay ra
bên cạnh các công cụ điều tiết cung tiền khác như là điều chỉnh trần lãi suất, tỷ lệ dự trữ bắt buộc hoặc là lãi suất chiết khấu. Một ví dụ cụ thể như là Ngân hàng Thương mại HD Bank năm 2022 có dư nợ tín dụng là 1.000 tỷ. Và nếu như Ngân hàng Nhà nước quy định hạn mức tăng trưởng tín dụng là 15% cho năm 2023, thì trong năm 2023, Ngân hàng HD Bank không được cho vay quá số tiền là 1.150 tỷ. Bất cứ thời điểm nào trong năm cũng không được vượt con số này. Thì Ngân hàng Thương mại HD Bank sẽ căn cứ vào hạn mức này mà tự động điều chỉnh số tiền cho vay ra để không vượt quá trong một năm. Điều này thì khác với một doanh nghiệp sản xuất bình thường, không bị nhà nước áp đặt mức tăng trưởng doanh số vì nó tự được điều chỉnh bởi nguồn nguyên liệu đầu vào, năng lực công nghệ, chi phí sản xuất, nhu cầu khách hàng. Còn ngân hàng thì khác, họ là những người buôn tiền, họ vay tiền ở đầu vào và cho vay ở đầu ra để hưởng chênh lệch lãi suất, nên nhà nước phải áp trần dư nợ để quản lý rủi ro. Giả sử như Ngân hàng Nhà nước không quy định về con số tăng trưởng tín dụng hàng năm, thì Ngân hàng Thương mại sẽ tối đa hóa lợi nhuận của họ sẽ tăng số tiền cho vay ra tới vô cùng. Chỉ cần chênh lệch giữa huy động và cho vay một chút xíu thôi, nhưng khi tăng tổng cho vay tới vô cùng thì họ sẽ có lợi nhuận tăng vô cùng. Điều này tất yếu dẫn tới việc cho vay dưới chuẩn, dẫn tới nợ xấu ngân hàng. Cho vay dưới chuẩn là các khoản cho vay dành cho đối tượng có mức tín nhiệm thấp. Những đối tượng đi vay này là những người nghèo, không có công ăn việc làm ổn định, vị thế xã hội thấp hoặc lịch sử thanh toán tín dụng không tốt trong quá khứ. Tiếp theo sang nội dung thứ ba là làm sao để tăng dư nợ tín dụng. Thì Ngân hàng Nhà nước quy định giữa dư nợ tín dụng và huy động vốn một khoảng an toàn để đảm bảo tính thanh khoản của ngân hàng. Cái này thì khá dễ hiểu. Ngân hàng huy động ở đầu vào bao gồm nhiều kỳ hạn khác nhau và cho vay ở đầu ra cũng nhiều kỳ hạn khác nhau. Giả sử như nếu tính toán không kỹ thì sẽ có thời điểm cần tiền trả cho khách mà vẫn chưa đến lúc đòi tiền của người đi vay. Điều này gây hoang mang, bất ổn xã hội, mà vụ việc người dân rút tiền hàng loạt tại ngân hàng SCB thời gian vừa qua là một ví dụ. Cho vay giống như việc bán hàng, món hàng của anh chất lượng tốt, giá tốt hơn đối thủ thì người ta mới mua của anh. Một ngân hàng muốn bán được tín dụng thì lãi suất cho khoản tín dụng đó phải thấp hơn ngân hàng khác, trong khi các điều kiện ràng buộc của nó phải thoáng hơn. Ngân hàng càng nhỏ, thương hiệu càng kém thì càng phải cố gắng để bán được hàng hơn. Vì vậy rủi ro cho vay dưới chuẩn cũng cao hơn. Cách thức để tăng dư nợ tín dụng thì có một ví dụ dễ hiểu, thì nó xuất phát từ nhu cầu đi vay vốn để mua bán, kinh doanh, sản xuất của người dân. Thì giả sử như bạn vay ngân hàng HD Bank 500 triệu để mua một căn hộ chung cư Vinhome của Vingroup và thống nhất là tài khoản ngân hàng của Vingroup cũng mở tại ngân hàng HD Bank. Thì sau khi bạn ký hợp đồng thế chấp chính căn hộ của mình để vay, thủ tục vay ký đóng dấu xong thì 500 triệu sẽ được ngân hàng giải ngân. Ngân hàng HD Bank sẽ ghi nhận tăng tài khoản của Vingroup thêm 500 triệu và có một khoản nợ 500 triệu cộng một phần lãi suất cần thu hồi từ bạn. Tiền của Vingroup gửi tại ngân hàng HD Bank, Vingroup có thể rút ra để trả cho các nhà cung cấp. Nhà cung cấp cũng sẽ gửi tại một ngân hàng nào đó, còn lại sẽ được gửi dưới dạng tiền gửi có kỳ hạn. Dư nợ tín dụng 500 triệu từ đó nhờ có bạn mà nó được sinh ra. Nếu thông tin này hữu ích với bạn, hãy nhấn subscribe, like, share, chia sẻ cho mọi người, tiếp thêm động lực để mình làm các clip thú vị hơn. Xin cảm ơn các bạn đã xem hết clip này.